This video will be in Vietnamese. You can turn on the subtitles right here. Bạn muốn mua một mẫu Omega Constellation nhưng không đủ tiền? Hay bạn không muốn chi quá nhiều cho một mẫu đồng hồ cao cấp? Vậy đồng hồ đã qua sử dụng thì sao nhỉ? Thời gian gần đây, nhu cầu về đồng hồ cũ tăng cao. Trên Instagram, mình đã thấy rất nhiều trang bán đồng hồ cũ, giá trải đều từ thấp tới cao, với rất nhiều các mẫu mã và brand cho mọi người lựa chọn. Nếu may mắn, bạn sẽ có thể sở hữu cho mình một mẫu đồng hồ giá hời với chất lượng cực kỳ tốt. Tuy nhiên, việc chọn mua đồng hồ cũ lại không phải quá dễ dàng. Nếu không cẩn thận, chúng ta sẽ mua phải những mẫu đồng hồ kém chất lượng. Có thể chúng trầy xước quá nhiều, không còn nguyên bản, hay thậm chí còn không chạy. Vì vậy, cần có đủ kiến thức trước khi chọn mua một mẫu đồng hồ cũ. Sau khi nghiên cứu, mình đã rút kết ra được một số cân nhắc trước khi mua một mẫu đồng hồ đã qua sử dụng. Ngày nay, có rất nhiều các trang web bán đồng hồ cũ, nhưng không phải nơi nào cũng uy tín. Nếu bạn là một người đã có kinh nghiệm về đồng hồ cũ, bạn hoàn toàn có thể tìm kiếm ở những nơi bán nhỏ lẻ. Lý do là bởi nếu may mắn, bạn sẽ săn được những mẫu đồng hồ chất lượng cực tốt với mức giá phải chăng. Tuy nhiên, nếu bạn là người mới, mình nghĩ chúng ta nên bắt đầu trước với những nơi uy tín. Có thể đồng hồ của họ sẽ có giá cao hơn, nhưng bù lại, chúng ta sẽ yên tâm hơn về chất lượng. Một vấn đề của đồng hồ cũ là chúng rất dễ bị thay thế linh kiện trước khi bán. Có thể người chủ trước đã làm hỏng hóc một bộ phận nào đó và đã thay mới. Nhẹ thì có thể là dây đeo, nặng hơn thì đó có thể là các thành phần của bộ máy bên trong. Vì thế, mình nghĩ tốt nhất là nên xem trực tiếp tại cửa hàng để được trên tay trực tiếp. Còn nếu bạn mua online, hãy kiểm tra độ uy tín của người bán và thử nhờ họ cung cấp thật nhiều ảnh và video thực tế của chiếc đồng hồ để bạn tham khảo. Vì là những mẫu đồng hồ cũ, nên nguy cơ bị lỗi vặt hay hỏng hóc là điều hoàn toàn có thể xảy ra. Đó là lý do việc đảm bảo có thể đổi trả là rất cần thiết, phòng trường hợp mua rồi đồng hồ mới phát sinh vấn đề. Thường những nơi bán đồng hồ có cho đổi trả sẽ có giá cao hơn so với bình thường. Tuy nhiên, mình nghĩ đây là một chi phí rủi ro đáng để chúng ta bỏ tiền. Đôi khi, các mẫu đồng hồ cũ hoạt động rất tốt sau khi bạn mua. Tuy nhiên, chúng lại xuất hiện hiện tượng chạy sai giờ, bị vô nước hay có những tiếng động lạ sau một khoảng thời gian sử dụng. Đây là những điều chúng ta cần đánh đổi khi mua đồng hồ cũ. Chúng có thể đã bị khô dầu hoặc ron chống nước đã bị cũ khiến chiếc đồng hồ không còn hoạt động tốt như ban đầu nữa. Vì vậy, hãy mang chiếc đồng hồ của bạn đi bảo dưỡng sau một vài năm sử dụng và hãy hạn chế tiếp xúc đồng hồ với nước hoặc các nguồn từ tính để chúng hoạt động được bền bỉ theo thời gian. Cá nhân, mình nghĩ đồng hồ cũ là lựa chọn rất tốt nếu chúng ta biết check. Đồng hồ cũ giúp chúng ta sở hữu được những mẫu đồng hồ cao cấp đến từ các hãng lớn, thậm chí là các phiên bản đặc biệt chỉ được sản xuất giới hạn. Tuy nhiên, mình nghĩ chiếc đồng hồ đầu tiên của chúng ta nên là một chiếc đồng hồ mới. Sau đó, khi đã tìm hiểu và nghiên cứu đủ sâu, ta mới nên bắt đầu hành trình chơi đồng hồ cũ và sở hữu cho mình những mẫu đồng hồ thật đặc biệt này.